VinSpeed dự kiến vận hành thương mại tuyến đường tốc độ cao Bến Thành - Cần Giờ từ quý 1 2028, với tổng mức đầu tư 86.650 tỷ đồng. Thông tin này được Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đường sắt Tốc độ cao VinSpeed nêu trong báo cáo đánh giá tác động môi trường công bố hôm 7 tháng 11 để tham vấn ý kiến. Theo báo cáo, dự án có chiều dài tuyến chính gần 53 km, qua địa phận 8 xã phường, gồm Bến Thành, Xóm Chiếu, Tân Thuận, Tân Mỹ, Nhà Bè, Bình Khánh, An Thới Đông và Cần Giờ. Quy mô sử dụng đất cho công trình này khoảng 317 ha. Dự án được thiết kế theo tiêu chuẩn đường sắt cao tốc hiện đại, đường nôi khổ 1435 mm, điện khí hóa với chiều dài tuyến chính khoảng 52,92 km và tốc độ thiết kế tối đa 350 km/h, tải trọng trục 17 tấn trên trục. Hướng tuyến bắt đầu từ ga Bến Thành và kết thúc tại khu đất 39 ha giáp khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ. Tuyến được chia thành 4 đoạn có tốc độ thiết kế khác nhau, gồm đoạn km 0,000 đến km 4,000 chạy ở tốc độ 80 km/h, đoạn km 4,000 đến km 26,650 từ 60 đến 250 km/h, đoạn km 26,650 đến km 42,150 đạt 350 km/h, và đoạn cuối từ km 42,150 đến km 52,922 đạt 120 đến 250 km/h. Giai đoạn đầu, dự án sẽ xây dựng 2 nhà ga chính gồm ga Bến Thành và ga Cần Giờ, mỗi ga có diện tích 1,2 ha, thiết kế 4 đường ray, 2 chính tuyến và 2 đón gửi cùng 2 ke ga phục vụ đón trả khách. Giai đoạn 2, dự án có thể tăng thêm 4 ga khi có nhu cầu cao gồm Tân Thuận, Tân Mỹ, Nhà Bè, Bình Khánh. Depot và trung tâm điều khiển hoạt động gọi là OCC đặt tại xã Cần Giờ, cùng 2 trạm bảo dưỡng tại Depot Tân Thuận và Cần Giờ. Hệ thống công trình phụ trợ gồm thông tin tín hiệu, cửa vé, trung tâm điều hành vận tải và các thiết bị điện đảm bảo an toàn khai thác. Tuyến đường sắt chiếm dụng khoảng 317,67 ha đất, trong đó gồm đất nông nghiệp, đất sản xuất kinh doanh, đất giao thông, kênh rạch, mương, đất rừng phòng hộ và các loại đất khác. Công ty của tập đoàn Vingroup dự tính tổng vốn đầu tư cho dự án đường sắt cao tốc này 86.650 tỷ đồng. Trong đó, chi phí xây dựng khoảng 37.000 tỷ, thiết bị hơn 24.740 tỷ, quản lý dự án hơn 7.400 tỷ. Về tiến độ, VinSpeed đặt mục tiêu hoàn thiện báo cáo khả thi trong quý 4 2025 và giải phóng mặt bằng. Sau đó, họ dự kiến thi công, lắp đặt thiết bị đến quý 3 2027. Dự án này có thể vận hành thử nghiệm trong quý cuối cùng năm 2027. VinSpeed dự kiến chạy thương mại đường sắt Bến Thành - Cần Giờ từ quý 1 2028. Tại dự án này, doanh nghiệp cho biết sử dụng 8 toa tàu, sức chứa 600 hành khách, chỉ bố trí ghế ngồi cố định. Tàu chạy dự kiến từ 6 giờ đến 23 giờ hàng ngày, với tần suất cách nhau 20 phút chuyến, áp dụng đồng nhất cho cả khung giờ cao điểm và thấp điểm. Mỗi giờ, 3 đôi tàu chạy theo 2 hướng. Trước khi đưa vào vận hành chính thức, toàn bộ hệ thống sẽ được chạy thử nghiệm, nghiệm thu và đánh giá an toàn kỹ thuật theo quy định hiện hành. Với phương án này, VinSpeed dự tính có thể phục vụ 43.680 lượt khách mỗi ngày, tương ứng hơn 15,9 triệu lượt khách một năm. Tuyến đường sắt cao tốc Bến Thành - Cần Giờ được định hướng là tuyến kết nối nhanh và hiện đại, phục vụ nhu cầu đi lại, du lịch và công vụ của người dân thành phố Hồ Chí Minh - Cần Giờ. Đồng thời góp phần thúc đẩy phát triển đô thị và kinh tế biển Cần Giờ, tạo tiền đề cho một đô thị ven biển hiện đại trong tương lai. VinSpeed được tỷ phú Phạm Nhật Vượng sáng lập vào tháng 5, hoạt động chính về xây dựng công trình đường sắt, sản xuất đầu máy xe lửa, toa xe. Ông Vượng nắm 51% cổ phần của công ty này, hai con trai Phạm Nhật Quân Anh và Phạm Nhật Minh Hoàng giữ 1%. Còn lại, Tập đoàn Đầu tư Việt Nam sở hữu 35% vốn và Vingroup 10%. Hiện tại vốn điều lệ công ty là 15.000 tỷ đồng. Cách đây vài ngày, VinSpeed cũng công bố báo cáo đánh giá tác động môi trường cho dự án đường sắt tốc độ cao Hà Nội - Hạ Long. Doanh nghiệp này đặt ra tiến độ hoàn thành tương tự dự án Bến Thành - Cần Giờ, khi dự kiến vận hành thương mại vào đầu 2028, tức là chỉ sau 2 năm triển khai. Xin mời quý vị và các bạn truy cập đường link để bên dưới, hoặc truy cập kênh Hồ Sơ TV để tìm và xem video về dự án đường sắt tốc độ cao Hà Nội - Hạ Long. Xin chào, và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.